chào các bạn, mình là Nguyên. Về công việc trước đây thì mình là Project Leader bên mảng studio. Còn hiện tại thì mình đang là trainer tại Visual Academy. Cho bạn nào chưa biết thì trung tâm bên mình sẽ chuyên về các khóa học diễn họa kiến trúc như là 3D Smart, V-Ray, Corona, v.v. dành cho các bạn từ level mới bắt đầu cho đến những người đã có kinh nghiệm. Thì trước khi trở thành một 3D artist bên mảng diễn họa kiến trúc thì mình hầu hết các kiến thức của mình là về mảng kinh tế. Tuy nhiên là do sở thích và đam mê cho nên là sau đó mình đã học lại bên thiết kế nội thất, và khi học thêm về ngành này thì mình bắt đầu có cơ hội được làm quen với 3D Smart, V-Ray và mình bắt đầu bén duyên với mảng diễn họa kiến trúc. Thì khi làm trong ngành này thì mình thấy được một thực tế là hầu như mọi người sẽ không biết là công việc của mình là làm gì. Giống như là có người quen hỏi mình là mình đang làm gì vậy, mình nói là mình làm về diễn họa kiến trúc, thì họ sẽ hỏi lại là đó có phải là thiết kế nội thất hay là thiết kế đồ họa không? Và ngoài ra thì các bạn học viên khi mà đến học tại trung tâm bên mình đó, thì các bạn làm về thiết kế nội thất này hoặc là kiến trúc, thì các bạn khi mà học cũng chỉ nghĩ là học một phần mềm, một công cụ để giúp cho cái công việc vẽ của các bạn hay là làm đồ án nó được đẹp hơn thôi, chứ không hề nghĩ đây là một cái ngành nghề độc lập có thể phát triển sâu hơn. Chính vì những cái lý do đó cho nên là mình và Tiên đã quyết định làm một series về diễn họa kiến trúc dành cho người mới bắt đầu, để cung cấp thêm cho các bạn kiến thức về ngành này cũng như là phổ biến ngành này đến nhiều người biết hơn. Đây là một dự án khá là mới trong năm 2022 của Team Visual Academy, nên mình mong là các bạn có thể ủng hộ và góp ý thêm để tụi mình có thể hoàn thiện hơn trong tương lai. Tuy nhiên, trước khi đi sâu vào ngành diễn họa kiến trúc là gì thì mình nghĩ là chúng ta có thể điểm qua các ngành đang ứng dụng công nghệ 3D hiện nay. Ví dụ như là khi các bạn đi xem những bộ phim bom tấn như là Marvel, Avengers Endgame chẳng hạn, thì có bao giờ các bạn tự hỏi là những nhân vật hay là những hiệu ứng kỹ xảo trong đó được tạo ra như thế nào? Họ đã sử dụng những cái phần mềm gì để tạo ra những khung cảnh mạnh mẽ như vậy? Và đối với diễn họa kiến trúc tụi mình thì tụi mình sử dụng phần mềm gì? Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ điểm qua các ngành này và giới thiệu cho các bạn những phần mềm chuyên dụng trong ngành đó. Nào mình cùng bắt đầu nha. Đầu tiên là một ngành mà các bạn sẽ thấy rất là nhiều, đó là phim, animation hoặc là game. Thì trong ngành này thì 3D được ứng dụng vô cùng mạnh mẽ để tạo ra nhân vật này, các bối cảnh xung quanh hay là những hiệu ứng và những phần mềm mà người thường sử dụng, ví dụ như là Maya hay là Xerox, Substance Painter, After Effects, v.v. Ngành thứ hai mà mình cũng thấy có xuất hiện 3D rất là nhiều, đó là quảng cáo. Đối với quảng cáo thì chúng ta sẽ sử dụng 3D để model ra các sản phẩm hoặc là tạo ra những cái đoạn TVC với hiệu ứng chuyển động mượt mà, và các bạn bên mảng này sẽ dùng những cái phần mềm như là Cinema 4D hoặc là Houdini, After Effects để tạo ra các chuyển động này. Tiếp theo đó là ngành về kiến trúc xây dựng. Thì đối với kiến trúc xây dựng thì chúng ta sẽ có những phần mềm chuyên dụng như là Revit, Rhino hoặc là BIM 360 để các kiến trúc sư có thể hình ảnh hóa những thiết kế của mình hoặc là tính được kết cấu xây dựng. Và cuối cùng mà ngành mà mình muốn nói đến đó là về diễn họa kiến trúc. Thì bên ngành này thì tụi mình chủ yếu là sử dụng 3D Smart kết hợp cùng với Corona hoặc là V-Ray Render. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể học thêm về SketchUp. Thì đối với SketchUp sẽ giúp cho các bạn có thể dựng hình nhanh, lên concept nhanh. Tuy nhiên nếu như mà khi mà các bạn đi sâu về ngành diễn họa, muốn làm cho hình ảnh của mình đẹp hơn thì 3D Smart cũng là lựa chọn số 1, bởi vì tính tinh chỉnh của nó được kỹ hơn. Còn SketchUp thì sẽ phù hợp với việc lên concept hơn. Và trên đây là một số cái ngành tiêu biểu mà mình đã liệt kê. Ngoài ra thì còn rất là nhiều các ngành ứng dụng công nghệ 3D mà mình không thể liệt kê hết. Nếu như mà các bạn có biết thêm phần mềm nào hoặc là ngành nào ứng dụng thì các bạn hãy comment bên dưới cho mình biết nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cụ thể diễn họa kiến trúc là làm gì. Thì diễn họa kiến trúc có thể hiểu đơn giản là các bạn sẽ thể hiện các ý tưởng thiết kế của mình lên không gian 3D. Và nó sẽ phục vụ cho 3 nhóm đối tượng khách hàng chính. Đối tượng đầu tiên đó là các kiến trúc sư, nhà thiết kế nội thất hoặc là các bạn sinh viên mong muốn làm và thể hiện các hình ảnh, ý tưởng của mình lên không gian 3D
để trình bày cho khách hàng một cách đẹp hơn, hoặc là tham gia các cuộc thi tuyển chọn. Đối tượng thứ hai đó là các chủ đầu tư hoặc là sàn giao dịch bất động sản. Họ sẽ muốn show cho khách hàng thấy được là dự án của mình sau khi xây xong là như thế nào và giúp khách hàng quyết định nhanh, tăng doanh thu của họ. Và đối tượng thứ ba đó là các khách hàng cá nhân, thì họ sẽ muốn hình dung được là cái không gian sống, ngôi nhà mơ ước của họ trong tương lai là như thế nào khi mà nhìn thấy được ý tưởng thiết kế của nhà thiết kế nội thất. Và những hình thức thể hiện của diễn họa kiến trúc cũng rất là đa dạng. Như các bạn thấy là mình có thể thấy được là hình tĩnh nè, hoặc là đoạn phim animation, TVC, hoặc là thực tế ảo, v.v. Về lịch sử hình thành thì diễn họa kiến trúc đã xuất hiện từ rất sớm, từ khi mà các kiến trúc sư sử dụng những cái hình vẽ phối cảnh cho công việc xây dựng các công trình của thời kỳ Phục Hưng. Tuy nhiên ở giai đoạn này thì những hình ảnh diễn họa chỉ mang tính chất là một công cụ để hỗ trợ cho việc xây dựng với những nét phát triển rất là thô sơ. Sau đó cùng với sự phát triển của ngành xây dựng và kiến trúc thì các hình ảnh diễn họa ngày càng trở nên chân thật hơn. Và đến hiện tại, cùng với sự phát triển của máy tính và sự hỗ trợ từ các phần mềm như là 3ds Max hay là V-Ray và Corona, thì chúng ta có những cái hình ảnh diễn họa với độ thẩm mỹ và chi tiết ngày càng cao, xuất hiện ngày càng nhiều và khách hàng cũng ngày càng lớn. Đây cũng chính là cơ hội và thách thức cho mình và các bạn để có thể phát triển diễn họa kiến trúc thành một ngành nghề độc lập. Tuy nhiên chúng ta cũng luôn phải trau dồi kỹ năng của bản thân để phát triển trong ngành này. Như vậy, trong video vừa rồi mình đã giới thiệu cho các bạn tổng quan về các ngành ứng dụng công nghệ 3D cũng như là giải thích cụ thể hơn diễn họa kiến trúc là làm gì. Trong các video tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục trao đổi sâu hơn về chủ đề này. Ngoài ra, nếu các bạn muốn mình làm thêm video về chủ đề gì khác thì hãy comment bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.